Yes. Yes, good. Rồi bây giờ cô tóm tắt lại cái phần audio lingual thì cái gì các em cần nhớ thì nhớ thôi nha. Còn bài của các nhóm thì em vẫn cứ post lên trên cái kênh general á. Okay. Now, so remember first, when was audio lingual method popular? Okay. So remember the time here, 1942 to 1960s. Okay. Rồi. So what are objectives or goals of audio lingual method? Nhớ câu những cái ý sau đây. Cái chữ audio lingual thì nhớ câu audio thì nó liên quan đến sound. Như vậy thì cái phương pháp này nó dựa chủ yếu là cái việc dạy á, là dựa vào dialogue ha, tức là cuộc hội thoại, tức là cho nghe trước. Start with listening, nghe trước. Cho nên là mục tiêu của nó là để phát triển cái gì nhỉ? Ok, cái good pronunciation ha. Ok, tức là cái phát âm của học sinh là phải đúng như trong băng nói, đúng như là native speaker nói. Ok, và nó cũng có cái tham vọng là phát triển cái khả năng gì em nhỉ? Nghe nói, đúng cái tên gọi của nó luôn ha. Focus on students' pronunciation and train their ability of listening by dialogues and drills. Drills tức là luyện tập đi luyện tập lại. Đó. Ok, và bắt học sinh phải học qua dialogues, nhớ cho cô nha, tức là hội thoại đó. Hội thoại có thể nghe từ băng speaker A and speaker B. Em thấy là dạy cái phương pháp này thì ở trung tâm đó các em, các thầy cô hay sử dụng cái con gì đây, puppet, đúng không? Puppet giống như phim hoạt hình vậy đó. Play a role of A and B. Okay, communicate with each other. So như vậy thì nó sẽ dạy bằng dialogue và cứ drill đấy, cứ luyện đi luyện lại cái dialogue đó. Rồi về đặc điểm chính của nó thì nó khác với GTM. Ngữ pháp dịch thì chúng ta focus vào việc dạy từ vựng này, ngữ pháp này, khả năng dịch này, đúng không? Bây giờ focus vào cái reading skills and writing skills, đúng không? Thì cái GTM nó trái với cái việc gọi là học một cách tự nhiên của một em bé học một ngôn ngữ, tức là bắt đầu bằng reading text trước, sau đó từ cái bài đọc đó mới lấy ra từ vựng, lấy ngữ pháp để dạy, đó bắt học sinh dịch nha. Như vậy thì nó chú trọng đến dạy từ vựng, ngữ pháp để đọc và viết. Thì cái phương pháp này lại chú trọng nghe nói, đúng không? Và đây thì em thấy là nó chú trọng vào listening and speaking skills. Và dạy bằng gì? Nó tập cho học sinh một cái thói quen, hình thành một cái thói quen là listen, repeat and memorize. Để cho cô nhạc, listen to the dialogue, repeat speaker A, speaker B, okay, and memorize. Như vậy thì học sinh có thể là không cần chú trọng đến cái việc hiểu cái câu đó nói gì, cứ lặp lại y chang, như là nghe được cái gì thì mình lặp lại cái đó thôi. Như vậy thì nó sử dụng cái việc luyện tập, luyện tập hình thành một cái thói quen. Thói quen ở đây là gì? Listen, repeat and memorize. Nhắc đến repetition, memorization là nhớ cho cô cái từ dialogue, là lặp lại theo cái bài hội thoại này, ghi nhớ cái bài hội thoại đó. Và hình thành cho học sinh một cái thói quen như vậy, cứ lặp đi lặp lại hoài tự nhiên thế là nó nhớ là, đúng không? Một cái thói quen mà một cái hành động mà em được lặp đi lặp lại nhiều lần nó sẽ hình thành thói quen, đúng không? Cái này là khoa học chứng minh luôn rồi. Thì ở đây luyện cho học sinh một cái thói quen nghe và lặp lại, nghe lặp lại và nhớ. Với một vài trung tâm ngoại ngữ nó nói là quảng cáo là gì? Đến đây chúng tôi sẽ dạy khả năng phản xạ. Hỏi được câu nào thì có thể gì đây, học sinh có thể trả lời ngay lập tức.
Thì thực ra nó cũng dựa theo cái phương pháp này rồi kìa. Đó là phương pháp nghe nói. Bác học sinh nghe native speaker rất là nhiều lần rồi nhắc lại, rồi tự nhiên nó hình thành, lặp đi lặp lại nó sẽ hình thành thói quen các em. Cho nên là nhắc đến câu hỏi how are you today? I'm fine, thank you. And you? Where are you going? I'm going to the cinema. I'm going to the school. Đó, thì cứ lặp đi lặp lại thì tự nhiên nó nhớ thôi ha. Thì hình thành một cái thói quen nha. Rồi, noticing vocabulary. Thì từ vựng ở đây em nó không giống phương pháp ngữ pháp dịch là nhìn vào bài đọc rồi lấy cái từ đó ra dạy một cách riêng lẻ. Không, từ vựng ở đây được xen kẽ lồng vào các cấu trúc trong bài hội thoại. Như cô nói nó thay thế các từ vựng. Where are you going? I'm going to the cinema. Sau đó lại lặp lại. Where are you going? I'm going to the zoo. Đó, tức là từ zoo, từ cinema hay là hospital nó lồng vào cái cấu trúc câu kia, chứ nó không có dạy theo cái kiểu là đưa ra một cái list từ vựng, đúng không? Tức là từ vựng là để thay thế. Chúng ta có cái từ substitution, tức là đi luyện lại một cái hội thoại, sau đó thì thay những cái từ vựng vào thôi, còn cấu trúc giữ nguyên. Như vậy người ta nói là từ vựng ở đây được luyện tập thông qua hội thoại ra cái cấu trúc câu, language patterns ha. Hoặc là how's the weather? It's rainy. How's the weather? It's sunny. Đó, tức là từ vựng thay thế thôi các em, substitution ha. Chứ chúng ta không dạy riêng lẻ từng từ. Hoặc là how do you feel? I feel happy. I feel sad. I feel angry. Okay. Đó, cái câu trúc I feel, sau đó thay hết từ vựng vô thôi. Và cũng xây dựng theo gì em nhỉ? Cuộc hội thoại luôn nha. Cũng vẫn đóng vai, cũng student A, student B vậy thôi. Từ vựng nó không có dạy cách riêng biệt. Và từ vựng đây cũng dạy theo cái kiểu gì đây? Nghe nói của hội thoại và thay thế mà thôi ha. Chứ nó không có dạy giống như GTM. Rồi, phương pháp này rất là đặc trưng. Nhắc đến audio lingual này phải biết bắt đầu bằng nghe, mà nghe là nghe hội thoại trước. Các điểm ngữ pháp cũng không có giải thích gì hết, cũng không có so sánh gì với tiếng mẹ đẻ, bởi vì hoàn toàn sử dụng ngôn ngữ đích để dạy. Ok, nhưng mà cứ phải lặp lại cho đúng. Không giải thích ngữ pháp nhưng yêu cầu phải lặp lại y chang đồng bằng và thay thế từ vựng là thôi, đúng không? Và từ vựng và ngữ pháp nó được lồng vào cái cuộc hội thoại ha. Cái cấu trúc nó không thay đổi, chỉ có gì đây, từ vựng thay thế và ngữ pháp thay thế mà thôi. Đó, cho nên là nó gì đây, nó focus, nó nhấn mạnh cái form chứ không phải cái meaning. Cái form đang học là quan trọng. Where are you going? Where is he going? Where are they going? Lặp đi lặp lại thôi, mà học sinh có thể là không chú trọng về nghĩa ha, thay thế cái điểm ngữ pháp hoặc thay thế cái từ vựng thôi, là nhấn mạnh form, cái pattern của câu của cái ngôn ngữ, chứ không có meaning ha. Rồi đó, nó nhấn mạnh cái việc copy cái sound, copy được sound, người ta gọi là imitate, tức là chúng ta lặp lại, bắt chiếc lặp lại. Như em bé mới tập nói vậy đó các em dạy nó vài từ, một từ mà phải dạy nhiều lần thì tự nhiên nó cứ copy lại cái sound đó thôi, mà nhiều khi nó không có hiểu cái nghĩa. Như vậy nó phải cho vào trong cái tình huống thì nó mới hiểu được, đúng không? Như vậy có những cái từ sau đây là em phải nhớ đến audio lingual này. Thứ nhất, dialogue là một. Thứ hai là repetition, repeat, memorize, rồi imitate, copy, imitate, danh từ của nó là imitation. Thì nhớ cho cô đây là những đặc trưng cho các em nha. Đi thi giữa kỳ này thì thầy cô sẽ bắt em match tên phương pháp này, match các đặc điểm của nó này, lịch sử ra đời của nó này, rồi teachers roles and students role này. Có bài match cái bài này nha, cho nên rất quan trọng nha các em nhé. 5 phương pháp này rất quan trọng, và nhắc lại dù em nói thuyết trình phương pháp nào thì cũng vẫn phải học hết cả 5 phương pháp. Đó. Pronunciation is start from the beginning. Nó rèn luyện cho học sinh ngay từ đầu cái thói quen
nghe và lặp lại y chang trong băng, y chang như giáo viên nói, hoặc là giáo viên demo cũng được. Cho nên là nó phát triển cái phát âm của học sinh rất là tốt. Học sinh có thể gì này bắt chước cái giọng action luôn á, giọng Anh giọng Mỹ luôn. Ví dụ một số các cái trung tâm ngoại ngữ mà họ nói là ở đây chúng tôi dạy theo giọng Mỹ chẳng hạn, thì nó toàn cho nghe CNN đúng không? Cho nghe CNN và bắt lặp lại y chang vậy thôi. Hành động lặp lại được nhiều lần tạo thành thói quen, mà thói quen cứ như vậy thì xây dựng được một cái thói quen. Listen, repeat and memorize. Listen, imitate and memorize nha. Như vậy thì học sinh mà học theo phương pháp này em có cái phát âm rất là tốt. Chẳng có yêu cầu gì hết, cứ lặp lại theo băng thôi mà, y chang như con ve vậy thôi nha. Như vậy cô thấy rất nhiều các cái diễn đàn dạy trẻ em ngoại ngữ bây giờ là bố mẹ mấy em bé mới có 2-3 tuổi thôi nha, nhưng mà gọi là bấm ngoại ngữ cho em bé từ nhỏ, cũng như là cứ bật băng lên, bật đài CNN lên, bật các cái video lên YouTube chẳng hạn cho em bé nghe một cách thụ động, có nghĩa là tạo ra được cái môi trường nói tiếng Anh cho em bé thì nó quen với cái âm thanh đó các em. Bởi vì ở Việt Nam mình thì bố mẹ đâu có nói tiếng Anh đúng không? Vậy thì muốn cho em bé phát triển cái khả năng nghe từ nhỏ, nhận ra cái ngôn ngữ từ nhỏ thì phải tắm tiếng Anh bằng cách cứ bật băng lên. Và mua cái loa về luôn các em, bật lên, kể cả đi ngủ cũng nghe luôn. Đi ngủ thì mở ra những cái câu chuyện đó. Câu chuyện là ok, trước khi đi ngủ có những cái câu chuyện gọi là fairy tale chẳng hạn ha. Thì đó, cô thấy là tóm ngoại ngữ từ nhỏ. Thực ra là áp dụng cái phương pháp audio lingual đúng không? Nó nghe trước để hình thành cái thói quen, và cái âm thanh đó nó quen thuộc với cái tai em bé đó, cái môi trường đó, thì em bé sẽ rất là, tức là học cái ngôn ngữ thứ hai nó tự nhiên như là học ngôn ngữ mẹ đẻ vậy đây ha. Bố mẹ nào chịu khó thì có thể xây dựng được con cái thói quen đó ngay từ nhỏ, và nó nói tiếng Anh rất là tốt. The skills are sequenced in the natural order. Các cái kỹ năng này được dạy một cách tự nhiên, bắt đầu nghe trước sau đó nói, nghe lặp lại y chang băng mà ha. Em thấy là các em bé có khả năng rất là tốt về cái khả năng bắt chước ngôn ngữ nha. Và mình có cô Dính Thi là em là tiêu biểu dạy con từ nhỏ mà cho nói tiếng Anh xuất sắc luôn em ha. Cứ cho nghe băng, nghe YouTube từ nhỏ đã kèm copy được sao mà nói một cách tự nhiên mà nhỏ xíu đã nói được rất là tốt luôn ha. Đó, như vậy thì mỗi một phương pháp nó có một cái ưu điểm ha em ha. Mà em bé thì tôi thấy rất nhiều phụ huynh sử dụng cho nó tắm tiếng Anh từ nhỏ, có nghĩa là cứ mở băng, mở đĩa, nghe thôi nha, không có nhìn em, nghe thôi, tại vì nhìn sẽ hại mắt, nghe để làm sao mà cho nó quen thuộc với cái môi trường nói tiếng Anh, và bố mẹ giao tiếp bằng những cái câu đơn giản trong cái tình huống thì nó sẽ biết ha. Ví dụ như ngày xưa cô Ngọc thì không có kiên trì để dạy con được như vậy. Ngày xưa nha, cứ mỗi lần mà trước khi ngủ ra thì cô sẽ turn off the light, là em bé hiểu là phải lên giường rồi ha. Tại vì nó có cái trò chơi game turn off the light, cài đặt vào tablet đó kìa, nên là tắt đèn của chú gà trống này, của con gà, con heo, đủ loại dễ thương lắm. Thì cứ nhắc đến turn off the light là nó biết là đọc chuyện trước khi đi ngủ, và khi mà đọc hết chuyện đó thì đèn mình cũng tắt hết và em bé phải đi ngủ. Tức là em xây dựng cho con mình một cái thói quen, thì em thấy cứ lặp đi lặp lại hàng ngày thì nó thành một cái thói quen. Thì cái phương pháp này là như vậy. Thói quen nghe hội thoại, bắt chước cái từng cái sound, từng cái intonation, stress, action của native speaker đó, thì em bé sẽ lặp lại và tự động nó ghi nhớ thôi ha. Rồi, đây là đặc điểm chính các em phải nhớ nha, bởi vì người ta sẽ bắt match 5 phương pháp nha. Nên là mỗi cái cô nhấn mạnh các em này, nhớ cho con cái từ dialogue này, drills là repetition này, rồi imitation này, rồi memorization này. Đó. Pronunciation is taught from the beginning này. Rồi, lại đúng theo cái order ha. Cái phương pháp này nó trái ngược với cái phương pháp grammar translation method, đúng không em? Grammar translation method thì bắt đầu bằng một cái bài đọc reading text, sau đó là gấp từ vựng, gấp từ pháp ra để dạy riêng lẻ, sau đó bắt dịch
Mục đích cuối cùng là phải dịch được, đúng không? Ngữ pháp dịch mà, muốn dịch được thì phải biết từ vựng, nghĩa của từ vựng, dịch sang tiếng mẹ đẻ là gì, ngữ pháp là gì. Thì cái phương pháp dịch thì học sinh sẽ rất là giỏi việc so sánh giữa ngôn ngữ mẹ đẻ và ngôn ngữ đích nha. Tuy nhiên nó lại không có khả năng giao tiếp được. Đó. Thế còn phương pháp này thì em thấy là no mother tongue, no teaching vocabulary, grammar rules are not explained. Đó. Thông qua hội thoại, thông qua cấu trúc mà các speaker trong cuộc hội thoại nói thôi, và thay thế bằng từ vựng, bằng cái thì khác hoặc bằng cái chủ ngữ khác. Ví dụ em đang dạy về hiện tại tiếp diễn, where are you going? I'm going to the zoo. I'm going to school. I'm going to the supermarket. Đó, thay thế từ vựng cho. Thế còn muốn thay thế ngữ pháp thay vì nói where are you going, where's he going, rồi bắt đầu he's going to school, he's going to the zoo, đúng không? Em hiểu cái câu cái này là như vậy, ngữ pháp nó thay thế thôi, và vẫn là hội thoại nhá. Thế cho nên nhiều trung tâm ngoại ngữ nói là dạy phương pháp phản xạ thực ra thay xây cho học viên cái thói quen nghe và lặp lại, cách tự nhiên nên nhớ là bắt đầu hỏi cái là có thể bật ra được luôn, đúng không? Where are they going? They're going to the cinema. Thì học sinh có thể bắt chước này được. Còn đấy trung tâm gì nhỉ? Không gian đó, hoặc là trung tâm ngoại ngữ thì thần đồng gì đã thì luyện học sinh cái này phát âm rất là tốt Nhưng mà phương pháp nào cũng có những cái ưu điểm và khuyết điểm nha các em. Không có phương pháp nào là hoàn hảo trăm kể cả phương pháp hiện đại CLT hoặc là task-based learning như bây giờ thế kỷ 21 rồi, không có tìm ra được phương pháp nào mà thích hợp cho tất cả mọi đối tượng hết. Cái nào cũng có ưu, cái nào cũng có nhược điểm, chúng ta sẽ phân biệt khác nhau. Roles of a teacher and students. Nếu như GTM thì vai trò của giáo viên là the authority in the classroom, đúng không? Là người có mọi quyền hành trong lớp học. Thì nó là thuộc về teacher center. Thì ALM cũng là teacher center luôn. Nhưng mà vai trò nó hơi khác một chút xíu, cũng là chủ yếu phụ thuộc của giáo viên, nhưng hơi khác một chút là giáo viên em cứ tưởng tượng như là leader làm gì? Directing and controlling the language behavior of students. And teacher is also a good model for imitation. Đó. Thì đây hơi khác một chút. Giáo viên cũng như là lãnh đạo điều khiển cầm hai con rối này, rồi chỉ ra dãy này là A, dãy này là B, đúng không? Bắt đầu where are you going? I'm going to the zoo. Ví dụ như vậy như vậy em thấy là sao nhỉ? Giống như leader, đấy, còn giống như leader. Cái từ nó cũng hơi khác nhau, dùng cũng hơi khác nhau TTM là authority, là người lãnh đạo, là quyền lực cao nhất, đúng không? Còn này leader người chỉ đạo, định hướng và kiểm soát cái việc sử dụng ngôn ngữ của học sinh, tức là phân vai A, phân vai B. Và giáo viên cũng là một cái imitator luôn, cũng là một cái người lặp lại. Ví dụ nghe băng thì giáo viên sẽ nhắc lại cái băng đó chẳng hạn. Hoặc là không cần nghe băng mà giáo viên có thể tự nói cái cuộc hội thoại và yêu cầu học sinh lặp lại theo. Như vậy người ta nói là teacher is also a good model for imitation, là như vậy Rồi, student roles. Nếu như GTM thì student là được gọi gì nhỉ? Do what the teacher do, đúng không? Thì ở đây nó hơi khác một chút. Students are imitators, người lặp lại như con vẹt, đúng không? Follow the teacher's directions and respond accurately and rapidly. Nó hơi khác một chút. Ở đây là phải giao tiếp, phải đóng vai, phải lặp lại trong cái câu nhân vật trong hội thoại, chứ không phải là ngữ pháp dịch là làm bài tập ngữ pháp hoặc là bài tập từ vựng đâu, mà đây là imitators, tại vì nó focus vào listening mà, đúng không? Và speaking đó, cho nên phải nghe và lặp lại. Cho nên mình nhớ cho cái từ imitators là người lặp lại, người copy cái sao, đúng không?
và phải theo chỉ dẫn của giáo viên và phải trả lời một cách chính xác và nhanh nhất. Chính xác ở đây là chính xác về mặt pronunciation, rapidly, tức là phản ứng thật nhanh. Đó. Cho nên người ta nói là đây là phương pháp phản xạ. Nhắc câu hỏi where are you going thì phải nói I'm going to school. Đó, phải đọc một cách nhanh chóng, chính xác. Ok. How's the weather? Nói là it's sunny or it's rainy. Đó. Nói là quảng cáo là sao? Ngay buổi học đầu tiên học sinh có thể đi đối lại được, giao tiếp được. Thực ra là lặp lại lặp lại hoài thì nó sẽ nhớ. Rồi, cô đã phân biệt hai cái đó rồi. Rồi, các bước dạy nhớ cho cô nha. Nếu GTM là có 4 bước dạy đúng không? Bắt đầu là reading text, sau đó là vocabulary learning, rồi grammar, rồi cuối cùng là translation là dịch. Thì cái phương pháp nghe nói này nó có 3 bước chính thôi. Có thấy là nhiều bạn trời ơi, tóm tắt là 9-10 bước. No, nhớ cho cô. Một là hình thành được cái gì đây? Stimulus, giống như là một cái giả định ra một cái bối cảnh, cái dialogue, tức là student hear a dialogue, nghe trước đã. Start with listening, nên nhớ cho cô này. Stimulus, sau đó response, repeat the dialogue. Nhớ nha, đang nói gì lặp lại y chang, không có sáng tạo, không có chỉnh sửa, không gì hết. Sau bước thứ 3 mới là reinforcement, tức là luyện tập để củng cố. Reinforcement là giống như củng cố, tức là luyện tập thay thế. Practice substitution, thay thế từ vựng, thay thế cấu trúc ngữ pháp, nhưng mà trong cái gì nhỉ? Cái cấu trúc câu trong hội thoại thôi. Như cô đã nói đó, thay thế từ zoo, từ cinema, từ school thôi. Cấu trúc ngữ pháp vẫn y chang ha. Hoặc là nếu mà dạy ngữ pháp thì cũng chỉ thay thế cái ngôi thôi. Đang dạy về hiện tại tiếp diễn thì thay thế bằng ngôi. Ok, để đó có ba bước thôi nha. Một là nghe một hội thoại này. 2 nhắc lại, cứ lặp đi lặp lại, phân vai ha, rồi đổi vai, đúng không? Sau bước thứ 3 là có cái bước gọi là substitution, tức là thay thế từ vựng, thay thế ngữ pháp mà vẫn giữ nguyên cái gọi là language pattern. Đó, where you going, I'm going to, chỉ thay cái từ cuối cùng thôi ha. Cái lồng ghép từ vựng và lồng ghép ngữ pháp vào cuộc đối thoại để thay thế cho các em nhá, chứ không có dạy ngữ pháp riêng lẻ, không dạy luôn, từ vựng cũng không có dạy bước ra trong đoạn này. Cinema 2 chấm là gì đâu, no, thay thế và lặp lại y chang vậy thôi ha. Rồi techniques thì để mà dạy 3 cái bước đó thì có rất nhiều hoạt động, ví dụ như là dialogue memorization, phải nhớ cuộc hội thoại. Nhớ cuộc hội thoại thì em thấy là bằng cách nghe đi nghe lại nhiều lần này, bằng cách lặp lại này, đúng không? Rồi imitation and repetition, như cô đã nói, phương pháp này phải nhớ 2 danh từ này cho cô. Pháp từ động từ imitate và động từ repeat ha. Imitation tức là cũng là giống như là bắt chước lại ha, đọc lại nha, copy lại. Repetition tức là lặp lại. Rồi drills are conducted, tức là luyện đi luyện lại ha. Practice use of minimal pairs, thì em thấy là trong tiếng Anh nó có những cái cặp từ mà em thấy nó y chang nhau, nó chỉ khác nhau một cái âm nào đó thôi. Thì trong cuộc hội thoại thì người ta sẽ thay thế 2 cặp này và bắt chúng ta phân biệt, nghe và phân biệt 2 cái từ giống nhau. Thì em học cái môn pronunciation practice thì em thấy là biết được minimal pairs là gì, đúng không? Nó chỉ khác nhau một cái sound, một cái syllable, một cái sound nào đó thì người ta sẽ cho nghe phân biệt 2 cái khác nhau. Complete the dialogue or grammar game. Thì đây là những cái technique mà sử dụng trong audio lingual ha. Đó, đi thi là phải nhớ đến đây cho con. Chú trọng là cái chụp màn hình cơ kịp không? Chụp màn hình đi nha. Đi thi là chắc chắn đó. Đi thi là em match nha. Em match phương pháp này với đặc điểm này, với lịch sử ra đời, với vai trò của giáo viên, vai trò của học viên, được chưa? Một số các cái bước dạy cũng có thể nối với nhau.
nối cho đúng phương pháp á. Rồi ưu điểm em thấy là vì hình thành cho học sinh cái thói quen nghe lặp lại và ghi nhớ, cho nên học sinh á có khả năng giao tiếp một cách nhanh chóng. Người ta mới báo cáo ngay buổi đầu tiên đó và có thể giao tiếp được là như vậy đó, phản hồi một cách vô cùng nhanh và chính xác những gì mà mình nói, đúng không? Nên có khả năng giao tiếp. Mấy em bé học theo phương pháp này nó giỏi lắm em, phát âm y gọi là baby talk, baby talk rất là dễ thương ha. Student become good at talking, rất là giỏi các cấu trúc kèm, rất là giỏi các cấu trúc dài thế nào nó cũng copy được hết đó. Tại vì nó cứ copy, cứ nghe rồi nó copy rồi nó thay thế từ vựng, cho nên nó rất giỏi về cái cấu trúc. Rồi mà bất lợi là gì? Em thấy là cứ bắt lặp đi lặp lại hoài, có một hội thoại như vậy mà lặp đi lặp lại, nào là theo dãy này, rồi theo từng cặp này, đổi vai này, cho nên nó rất là nhàm chán và nó biến học sinh thành cái con vẹt. Vậy tiếng Anh cũng nói sao? Turn students into parrots. Đó, biến học sinh thành con vẹt, đúng không? Chỉ được lặp lại thôi mà, nghe và lặp lại thôi, nên nó không có sự sáng tạo ở đây và nó cũng rất là nhàm chán, đúng không em? Đi lặp lại mà, boring and mindless. Chẳng phải suy nghĩ gì, cứ đọc đúng cô, đọc đúng theo băng là được rồi. Reduce the motivation, nên chẳng có hứng thú, động lực gì hết đó, chỉ nghe mà lặp lại thôi mà, đúng không? Nên là rất là nhàm chán. Rồi em chụp hình màn hình cho cô nha. Rồi tóm lại là cái phương pháp này em, thì người ta mới đặt ra câu hỏi là nếu như mà cái ngôn ngữ mà là kết quả, ngôn ngữ được hình thành ra kết quả của nghe rồi nghe lại và lặp lại như vậy ha, nghe lặp lại và thay thế như vậy, thì nếu trường hợp mà học sinh gặp một cái môi trường, một cái tình huống hoàn toàn mới, họ chưa được học bao giờ, họ chưa được nghe chuyện nói bao giờ, thì học sinh sẽ làm sao có thể nói được những cái điều mới, tức là nó không có sự sáng tạo ra đẹp ha, nó không có flexibility, nó không có sự uyển chuyển, mà thành con vẹt. Mà con vẹt thì em thấy là người ta hay nói học vẹt là gì? Những cái gì mà gì? Học vẹt có nghĩa là học nó không hiểu gì hết, lặp lại y chang. Cho nên là sao cái tình huống mới mà cần phải động não, cần phải suy nghĩ, thì em thấy là không thể nào mà có khả năng nói được những cái điều mới. Mà trong khi đó thế giới thì thay đổi gì hàng ngày hàng giờ, đúng không? Lặp lại bằng như vậy thì không có sự sáng tạo, đúng không? Tóm lại là cái phương pháp này là như thế nha. Em sẽ tiếp tục cho cô CLT thật nhanh, và cô không có nhiều thời gian, và mỗi xong cô lại phải confirm lại cái phương pháp đó để cho các em hiểu. Cho nên là đúng 20 phút, bây giờ là 8:40 nào, đúng đến 9 giờ. Rồi nhóm CLT đầu tiên, nhóm nào em nhỉ? Group anh ready? Hello, nhóm nào em? Hello, nhóm 4 rồi. Nhóm 4 rồi, xin mời nhóm 4 em. Rồi nhóm nào chuẩn bị tiếp theo em? Tức là có hai nhóm CLT là nhóm 3 rồi. Ủa? Thì người nói nhau một người nhóm 3. Dạ nhóm 1 làm CLT với cô. Rồi. Vậy bây giờ nhóm 1 làm trước hay là nhóm 4 làm trước? Tôi để nhóm bạn làm trước với cô. Nhóm bạn là nhóm nào? Cô chỉ cứ nghe thôi, cô đâu có. Cô ơi, nhóm 4 làm TPR mà cô. Nhóm 4 TPR trước hả em? Total Physical Response đó hả? Nhóm 3 dạ. TPR cô. Ồ vậy hả? Rồi sorry, vậy CLT chưa có làm ha. CLT để cũng giờ đi. Rồi xin mời TPR trước. TPR cũng có hai nhóm luôn ha. Rồi xin mời. Em có chia sẻ được màn hình không? Hôm nay cô xài cái ấy trên web luôn, nên cái giao diện nó hơi khác so với cô xài trên app. Cái app công nhận bây giờ nó hay đứng lắm, cho nên là cô dạy nó hay bị out ra ngoài. Rồi xin mời em tự chia sẻ cho cô xem có chia sẻ được không nha. Em thử chia sẻ màn hình cho cô thử xem được không.
Nhóm 4. Đúng không? Dạ, Nhóm em 4. chia sẻ cô. Được không? Dạ, cô thấy cái màn hình không cô? Từ từ để cho nó hiện em. Cô thấy nó đen thui à? Ôi, internet bây giờ nó tệ lắm luôn á. Các bạn có thấy không? Rồi, ok, yeah, I can see your PowerPoint slide. Yeah, good job. Rồi, có thấy rồi em. Xin mời. Nguyễn Tấn Quân. So give your friends a big hand. Đúng không? Là cái biểu tượng không? Nhưng mà có thể biểu tượng thả tim, share like vân vân. Cái duyệt trình web này nhìn nó lạ lạ quá. Hôm nay có thấy nó lạ lạ. Cô thả tim thả like chỗ nào ta? Trời ơi, cô thấy raise hand không à? Xin mời. Thả tim thả like đâu có tiền. Good morning, everyone. We're Group 4, and today we're here to presentations you the TPR methods in teaching. So, Group 4 is include Ngọc Oanh, Tấn Quân, Thúy Hằng, Ngọc Hân, và Thanh Ngân. We have 5 parts to content of presentations. Here, what we're going to show in these presentations. First one is definitions of total physical response. The second is how to teaching by total physical response. First one is why TPR important with the main feature of TPR. The fourth is advantage and disadvantage of TPR. 5 is conclusions, and finally, video demo of these methods. So, for the first part, Tấn Quân will be presentations. What's the TPR? Please, Tấn Quân. Thank you. TPR is total physical response. Is one of the early teaching approaches and methods developed by American psychologist Dr. James Asher. So this method was introduced in the 1970s. This method attempts to center attention to encouraging learners to listen and respond to the spoken target language command of their teacher. In the other words, TPR is a language teaching method built around the coordination of speech and action. It attempts to teach language through physical activity. Asher total physical response is a neutral method, since Asher views first and second language learning as parallel processes. He argued that second language teaching and learning should reflect the naturalistic processes of first language learning. Asher believes that it's crucial to base foreign language learning upon how children learn their native language. In the other words, TPR is designed based upon the way that children learn their mother tongue. In this respect, TPR considers that one learns that when he actively involves and grasps what he hears. Các nhóm khác em ghi chú cho cô nha. Cái phương pháp này đặc biệt là do một cái nhà tâm lý học tên là gì? Dr. James Asher, và được phát triển, được giới thiệu vào năm 1970 ha. Để ghi cho cô cái chi tiết đó rất quan trọng nha. Các em nhớ lại bạn mình thuyết trình thì mình sẽ phải ghi lại những ý chính, được chưa? Ví dụ phần lịch sử nè, ra đời là năm 1970 do một nhà tâm lý học người Mỹ tên là giáo sư là James Asher đề xuất ha. Rồi, ghi chú cho cô những cái chi tiết đó đi nha. Rồi, come on please. Now we will move in the next part how to teach him by total physical response, and one will presentation this part. One please. Okay. So, how to use TPR
Here is the basic method for using total physical response in the classroom. The teacher performs an action though demonstrating a saying it. For example, I'm brushing my teeth. Be prepared to exaggerate, use gesture, facial expressions, and vocabulary. Call on the students to repeat the action. Repeat once more. Write the verb phrase on the board. Can you turn on the video, please? Your camera. Ai thuyết trình phải mở cam lên nha. Đó là quy tắc nha. Bây giờ ai không mở cam mà cô không cho điểm ca đâu. Ok, rồi. Thế là em. Okay. Repeat all the return to them regularly during the semester to check retention. And that is 4 activities. 1. Phones and necessary RAMs. 2. Summersley, the classes TPR game. 3. Circle games. The teacher says and performs an action with student repeat. The last student to react is out. You may like to have the student what for whoever is out next. For convention challenge. The next part, teacher roles. 1. Director all students' behaviors. 2. Decide what to teach. 3. Services are services that model of the target language. 4. Presents the new material. And the last one, selects supporting material for classroom use. The next part, learns role. Firstly, listeners and performers. Secondly, imitations of the teacher's knowable model. And the last one, monitor and evaluate their own progress. So the next part, why is TPR important for teaching? Ngọc Hồng, please. Thank you. Now, I will tell you why TPR is important for teaching. So, the body movement and speech are innately linked in our brain. So, by using TPR by teaching, you are delivering language in a way that young mind can best understand, especially in the virtual classroom where teachers are confined to a small squares. Using monitor with new work can help visual, audio, and kinetic learner, even without the resource and space of a traditional classroom. With the main feature, first thing, TPR help online teacher better connect with students and boost the ability to learn new words and master meaning quickly. Second is, TPR can help demonstrate the meaning of new words, especially for students with a very minimal base, regardless of age. Third thing is, TPR also keeps students attentive and focused, which is especially important when teaching English online. For example, an adult may not love the idea of playing Simon Say, but using motions while presenting new words can help teach the definitions. Teachers should be sure to tailor the amount and type of TPR to the specific learner style, need, and age of student, helping learners understand target language and aid in long-term retentions in the stress-free approach. And now we will move to the advantage and disadvantage, and Thanh Ngân will take this part. Please, Thanh Ngân.
Yes, thank you. After I talk about advantage and disadvantage of TPR, the first I speak advantage of TPR. Slide lên Quân ơi. So, advantage of TPR is fun, especially for a little one, and have to remember it is a good activity for those students who learn best through action and observation, and for those who prefer to be in motion. Can be used in any size class with any member or students. As in sketch, both hemispheres of the brains are worked. It is easy to repair and hardly any material are needed. Focusing on listening allows students to engage in language acquisition without being in an environment that is conducive to anxieties. The next idea about this advantage of TPR is not designed for the comprehensive method. It represents a set of ideas rather than a complex method. As students progress further, it becomes more difficult to give order commands. It is more useful for freshmen and sophomores. Very little emphasis on precision. Students might feel embarrassed. It can be very repetitive. The next conclusion. Thank you. Thank you. Finally, the conclusion. When TPR is applied in the classroom, a teacher is required to provide a model. Such a model does not force the learner to speak. It is also recommended that TPR be applied for only short periods of time, because the learner will get tired of doing it. The TPR method also emphasizes crucial elements. The use of movement as a memory enhancer and imperatives as the only method of instruction. The teacher uses commands to direct the learners. Most importantly, when applying such a method, the use of mother tongue is de-emphasized. If there are examples, a teacher is required to write down them on the bright blackboard without expressing through words. The meaning of words is comprehended generally through an action. Next, this is a demo video about the TPR method. Được không Quân ơi? Được. Để đang xem. Everyone. Hi, Miss. Hello. Hello, Miss. Hi, Miss. Oh, sorry, I cannot see the video. Today we learn the new words about. Cô không thấy cái video hả cô?
Cô không thấy video hết, nghe thấy tiếng âm thanh nhưng mà video không thấy em ơi. Rồi, thấy rồi. Yes. Rồi. Để em tua lại nha cô. Ok. Everyone. Hi, Miss. Hello, Miss. Hi, Miss. Okay, today we learn the new words about animals. Let's get started. First one. Rabbit. Do with me. Rabbit. Rabbit. Sorry, cô chỉ nghe âm thanh và một cái file PowerPoint chứ cô không thấy. Rồi được rồi, em thấy rồi em. Không thấy giáo viên đâu hết trơn. Rồi. Dạ. Come on. Tiếp tục đi em. Em tiếp tục đi em, giờ cô mới thấy. Đúng rồi, Tuấn Quân em mở cái âm thanh của em á. Yeah. Sao nó tự nhiên nó bảo là âm thanh có bị lỗi là sao cô? Không, bây giờ em cứ nhấn lại đi ha. Play again. Nãy em unmute cái âm thanh của em á. Rồi xe lại đi. Dạ. Rabbit. Do with me. Rabbit. Next one. Elephant. Good job. Next one. Cat. Next one. Snake. Do it again. Snake. Next one. Monkey. Very well. Next one. Bird. Very good. When I say the word, you do the accent, okay? Okay. Rabbit. Excellent. Elephant. How about snake? Good job. How about monkey? Now I do the action and you say the word. Okay? Snake. What is Cat. exactly? Butterfly.
Bird. Good job. What is rabbit? Rabbit. What is monkey? Good job. Now have fun, do the same and do the accent about the rabbit. Rabbit. The teal. Someone. How about the cat? Cat. Thank you so much. That's enough. Yeah, thank you. Yeah. Cô không biết là em luyện ở đâu mà cô thấy cái chất lượng video quay lại nó không có được tốt lắm. Có nghĩa là ở cái bài này thì cần xem cái hành động ha, cái body language của học viên rất là kỹ. Nhưng mà cái video cô biết em có quay ở Teams không hay là quay ở đâu vậy? Quay ra luôn. Em quay bằng Zoom á cô. Zoom à? Zoom là lại cũng rõ chứ nhỉ? Tại vì cô thấy em nghĩ chắc tại là do mạng á cô, tại mạng nó quá yếu nên là nó giật. Nào cô thấy nó không có đồng bộ với cái âm thanh em, tức là cái hành động nó không có đồng bộ với âm thanh nên không được rõ hết lắm, do mạng yếu hả? Rồi em post lại cái video này lên trên của nhóm nha. Nhưng mà cô cũng nhận xét này là no Vietnamese in this method. Ok, dạy từ vựng bớt cho 2 con chim là không đúng nha, phương pháp này đâu nha. Phương pháp này á thực ra là hành động là chủ yếu. Hành động là chủ yếu nha, còn ví dụ như có thể kèm thêm tranh ảnh cũng được, nhưng không dịch sang tiếng Việt. Mỗi GTM là Việt use the mother tongue thôi. Nhớ chưa? Cái này là TPR, tên gọi của nó là Total Physical Response mà, thì chủ yếu là hành động ha. Cái phương pháp này mà một nhóm nào đó mà yêu cầu cả lớp mở cam lên hành động theo nhóm đó, tức là để mua online tiếp cũng được luôn đó. Nhưng mà cô không biết là mạng nó có cho phép hay không ha. Còn nếu không chúng ta demo trực tiếp luôn đó. Phải sử dụng hành động nha, body language, movement. Rồi như là một nhóm nữa đúng không? Nên là nhóm này đã kết thúc 20 phút rồi đó, 25 phút đó. Rồi nhóm tiếp theo cô cho đến 9 giờ 25 thôi nha. Rồi cô sẽ nhận xét cho điểm cả hai nhóm. Rồi xin mời nhóm nào đây em? Trước khi ấy cô hỏi các em chúc bạn nào có sàn trình duyệt web giống như cô mà cô thấy thả tim rồi vỗ tay cái gì đó không được ha, chỉ có cho giơ tay thôi đúng không? Nó khác với cái phần mềm đúng không nhỉ? Tại hôm nay cô mới chuyển qua trình duyệt web. Đúng không các em? Không cho thả tim phải không? Vỗ tay thả tim ấy. Các bạn nào mở trang web giống cô không? Tức là mọi khi cô xài phần mềm á, thì cô thả tim được để vỗ tay được, mà sao nay cô tìm mãi cái nút nó không thấy. Cô thấy thì có nút gì đó, nút đưa tay là không có thả tim thả liếc gì hết á. Em là đa số xài app hay là xài trang web như cô vậy? Bạn nào xài app có đủ nhỉ? Nhưng mà xài app mà trên máy của cô á, nó bị cái tình trạng là gì? Là nó cứ bị văng ra ngoài, nó chậm lắm. Nên hôm nay cô xài luôn trình duyệt web. Mà trình duyệt web nãy giờ cô mò vào lấy có cái nút giơ tay không à, nên cô muốn thả tim đi cũng không được luôn. Các bạn nào xài ấy giống cô nè, nó chỉ có giơ tay và hạ tay xuống thôi, chứ nó không có các biểu tượng khác buồn dễ sợ. Rồi vậy thôi các em tiếp tục đi, cô gái không thả tim được nha. Trên trình duyệt web thì rất là nhanh, không nhận cái nhanh nhưng mà nó không có cái emotion icon gì. Okay, welcome to number 3, please. Come on, number 3. Good morning, teacher and everyone. Today, my team would like to present my topic about TPR,
total physical response, TPR method, and next slide. My member team are Minh Thúy, Phước Nguyên, Thu Hương, Ngọc Hân, and Lan Thương. And my presentation is divided into 10 parts. From the first one, what is TPR, and last one, demonstration. The first interface let us what is TPR. And TPR was created by American psychologist Arthur and a language teaching method built around the coordination of speech and accent. It attempts to teach language through physical activity. In TPR, instructor gives command to students in target language, and students respond with body accent. Total physical response is often used alongside other methods and techniques. It's popular with beginner and beginner learner. Also, it can be used with students up on level A, and we will continue to feature. Turn on the microphone, please. Yeah. Hello, teacher. My name is Wing, and now I will continue the presentation of my group. So, how about the objectives? The general objectives of total physical response are to teach oral proficiency at the beginning level. Comprehension is a means Turn on to the an camera. Phước Nguyên ơi. Can you turn on the video? Yeah. Comprehension is a means to an end, and the ultimate aim is to teach basic speaking skills. TPR concepts. No, I can see you. Nguyên. Em chỉnh cái cam lại không ạ? Trình là phải nhìn cái cam như này. Okay. TPR concept to produce learners who are capable of an unlimited communication that is intelligible to a native speaker. Specific instructional objectives are not elaborated, for these will depend on the particular needs of the learners. Whatever goals are set, however, must be attainable through the use of accent-based using the imperative form. And the next is Hoo. Yes, next I will talk about features. Here are the most salient features of TPR. TPR is a language teaching method built around the coordination of speech and action. It's a term to teach language through physical activity. Grammar is taught inductively, meaning is more important than form. Speaking is delayed into comprehension skills are established. Effective language learning takes place in a low-stress environment. The role of the teacher is central. He or she chooses the approach as common to introduce vocabulary and structure. The learner is a listener and a performer responding to common individually or collectively. Learning is maximized in a stress-free environment. Yeah, that's all the feature. Em show lại hết cái trang feature cho cô, rồi các nhóm khác các em chụp cái màn hình này lại cho cô nha. Ủa show hết đi, cô thấy 3 cái hả? Còn nữa không? Còn nữa mà. Em show. Em show hết cái slide này cho cô. Bạn nói qua rồi mà em thấy vẫn đứng im mà. Cái slide show. Ngọc Hân ơi, Em show lại.
Em show đi, tại cô biết nó đứng im mà. Chữ feature này mới hiện được có 3 cái à. Rồi, được rồi, yes. Em chụp màn hình với cô cái trang này đi. Trang này rất là hay nha. Đây là đặc trưng của phương pháp TPR một cách rất ngắn gọn ha. Chụp màn hình có và có thể ghi chú lại nếu kịp, nếu không kịp thì thôi về nhà ghi lại nha. Tại vì 5 cái phương pháp này rất quan trọng và người ta so sánh sự khác biệt chủ yếu là trong cái mục feature này các em nhé. Rồi, chụp xong chưa ạ? Tất nhiên là mỗi nhóm cũng sẽ post lên những kênh chung của nhóm general nha. Thank you Ngọc Hân. Yeah, come on. And then to continue, I will tell you about the teaching role and the student role. The first, I will tell you about the teaching roles. And this method is based on commands the teacher give the pupils. The teacher play an active and direct role on TPR. It's the teacher who decide what to teach and whose model and new materials. The main role of the teacher is to speak almost the whole class, giving the direction and that the student then perform. Besides, the teacher has to manage the class so the student perform the direction properly. And next is I will tell you about the student role. In the other hand, learner on TPR methods have primary role of listener and performers. They listen attentively and respond physically to commands given by the teachers. Learners are also required to produce novel combinations of their own when a sufficient basis in language have been internalized. And next is Phương, please. Now I will present the teaching step. It consists of 5 steps. The first, the teaching perform an action, both demonstrating and saying. Step 2, call on the student to repeat the action. Step 3, repeat one more. Step 4, write the verb and fill on the board. Finally, Ngọc Hân em chia sẻ màn hình tiếp đi em. Dạ em đang chia sẻ. Không, cô thấy vẫn đang dừng lại ở student role mà. Bạn đang nói đến teaching step rồi mà. Đúng không? Anh thấy qua teaching step rồi cô ơi. Ui hả? Sao màn hình của cô? Đây, bây giờ mới qua này. Yeah. Cho mặt cô. Ủa vậy hả? Oh my god. Rồi, come on. now I will present the teaching step. It consists of 5 steps. Step 1 is the teaching perform an action, both demonstrating and saying. Step 2, call on the student to repeat the action. Step 3, repeat once more. Step 4, find the verb, fill on the board. Finally, step 5, repeat with all the verb and return to them regularly during the semester to check retention. The next part is by Minh Trí. The technique, the first one, using command to direct behavior. The commands are given to get students to perform an action. The action makes the meaning of a command clear. An action suggests keeping the pay living. It is necessary for a teacher to plan in advance. Just with commands will instruct in the lesson. If the teacher tries to think them up as the lessons progresses, the speed will be too slow. Next, role reversal. Student command that teacher and classmates do from some action. After say that, student will want to speed up after 10 to 20 hours of instruction. Although some students may take longer,
Students should not be encouraged to speak until they are ready. And the last one, as assessment. At one point, we saw the teacher give 3 connected commands. For example, the teacher told students to point to the door, watch to the door, and talk to the door. As the students learn more and more of the target language, a longer series of connected commands can be given, which together comprise a whole first deal. While we didn't see a long action sequence in this very fast class, a little later on students might receive the following instruction. Take out a pen, take out a piece of paper, write a letter, and mail a letter. Right. It's next slide. Yes. The TPR has total advantages. So number one is it's a lot of fun. Students enjoy it, and it can be a real trigger in the class. It lifts the pace and the mood. Number two is very memorable. It really helps students to remember phrases or words. Number three is it good for kinesthetic learners who need to be active in the class. Number four, it can be used in large or small classes. It doesn't really matter how many students you have as long as you are prepared to take the lead. The students will follow. Number five, it works well with mixed ability classes. The physical accents get across to many effectively so that all the students are able to understand and use the target language. Number six, it doesn't require a lot of preparation or materials as long as you are clear what you want to practice. A rehearsal beforehand can help. It won't take a lot of time to get ready. Number seven, it is very effective with teenagers and young learners. And the last, it involves both left and right brain learning. Yeah, besides the benefits, TPR methods also has some disadvantages. Among them are students who are not used to it. They can find it a bit embarrassing and could be reluctant to participate at first. So it may not work with every class. Although the use of TPR in the classroom has been effective, it has flaws. One of these methods' flaw is that teachers can teach everything when they use TPR in the lessons. They will have trouble teaching abstract vocabulary or expressions. Additions, it may not be appropriate to use TPR with more advanced students. It works best for lower level vocabularies, so it's only really suitable for beginner levels. To sum up, if you are teaching older, more advanced students, you may need to use another methods and techniques. Yeah, that's our disadvantages. Conclusion. I will compare the difference between traditional method and TPR method. Traditional method, too much spoon feeding, non-communicative, neglect student creativity, output is more than input, error setting, threatening, teacher explaining everything, sometimes teacher explanation is not clear. Students are listener. TPR method, active learning by students, fluently communicative, stress on students creatively, input must be used as part of creativity, error is the part of studying, relaxing and non-frightening. The teacher gives motivation and encouragement. The teacher role as stage manager. Students are actor and actor.
conclusion, TPR is one of the teaching methods that emphasize active learning through action. It means that learners speaking still through listen into their teacher and before requiring them to speak and asking them to practice using verbal communication accompanied by physical action. Repeated steps that use in this method are to listen, watch, imitate repeatedly. Now will be the demonstration from rubric. Ngọc Hân em share sao đi, cô không nghe gì hết á. Các em có xem được video không? Sao cô không nghe gì hết trơn á? Dạ em có nghe luôn cô. Ngọc Hân unmute đi. Tại cái màn hình của Ngọc Hân chưa có share âm thanh. Unmute đi. Cái mic của Ngọc Hân chưa có nè. Hello, Okay. Yeah, good. Hello, teacher. Yeah, welcome to meeting class. Yeah, and today we are going to learn some new word, okay? Okay. And I will show you some picture. Smile. Join me, please. Smile. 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 Very good. And the next is clap your hand. Ngọc Hân ơi, sao em tắt cái âm thanh rồi? Mở cái mic của em lên. Dạ nó bị lỗi, con không biết sao nó bị. Bạn nào không có tắt tiếng của bạn nha. Đó, cô thấy đó, tắt tiếng này. Ở đây cô cho các em cái quyền tương đương của organizer để cho các nhóm thuyết trình đó, nhưng mà bạn đang nói mà em có tắt tiếng của bạn là ai đó? Cold. Dạ nghe chưa con? Rồi, yes. Very good. And I will say the word. You do the accent, okay? Yes. Cold. Cold. Nice. Very nice. And the next is big. Very good. Do it again. Sleepy. Yeah. And the next is hot. Good. Hot. Yeah. And the last is clap your hand. Excellent. Clap your hand. So the next is
Mine. Yeah, nice. Mine. Yeah, okay. Let's do it again. So please listen carefully. This time I do the answer, so you say the word. Yeah. Okay? Yeah. Okay. Come. Good. Hot. Nice. Sleepy. Excellent. Smile. Good. Laughing. Excellent. Today we will end the class here and come back and we will today lesson. Okay? Yeah. Okay. Good. Good luck. Bye bye. Thank you for Thank listening. you. Thank you so much, this group. Thực ra cái phương pháp này là các em nó là cái dạng là gì? Action, ok. Command and action. Giáo viên đưa ra mệnh lệnh, học sinh làm theo, đúng không? Giống như là giáo viên giống như là commander, học sinh là performer, action performer. Cho nên là làm phương pháp này là các em muốn sôi động lên thì tất cả đều phải đứng dậy đó em, đứng dậy ha, đứng dậy hành động. Yeah. Đứng dậy nó mới có không khí, nó mới có khí thế, nó clap your hands, yeah. Và làm liên tục nhiều hành động khác nhau. Như vậy thì nếu em đều mua cái phương pháp này hiệu quả đó thì đừng có share PowerPoint, post cái video vào người giáo viên và người học viên đó. Tại vì thực ra cái nội dung dạy á, nó không có gì hết á, đa số là từ vựng, và những cái từ vựng này nó là verbs of movement, những cái động từ mà chỉ sự chuyển động này, clap your hands, stand your feet, stand your feet, hay là những cái tính từ như là sleepy, happy, angry, những cái từ chỉ thời tiết sunny, cloudy, vân vân. Thì những cái từ đó nó dễ lắm, nên khỏi cần share PowerPoint gì hết á. Chủ yếu là để một cái hành động của giáo viên này, giáo viên á, để từ vựng cái body language, gesture, đúng không? Thì tất cả là đứng đợi. Có biết là các em đang demo online lắm, nhưng mà tất cả đứng đợi đều làm, chứ phải ngồi mà làm, ngồi làm không có cái tư thế sẵn sàng hết trơn á. Cái phương pháp này nếu như em học ở trên lớp á, thì là một trong những cái phương pháp á, mà có cái phần demo hay nhất luôn. Yeah. Tức là các nhóm mà của năm ngoái á, cho cô làm trên lớp thì demo cho cả lớp làm luôn. Là một người là teacher, còn tất cả đều là students. Thì năm nay online thì các em đã cố gắng thực hiện trong nhóm của các em, nhưng mà theo cô đừng thiếu PowerPoint kia, cả những chữ như là monkey, đằng trước bird, monkey hoặc bird, hoặc những từ nó vô cùng dễ, chỉ thiếu action, hành động của teacher và student mà thôi. Thì chúng ta thấy là cái video nó phải focus vào các hành động. Nên là khi em chiếu PowerPoint lên, nó đã chiếm 3/4 cái màn hình rồi, còn lại chút xíu thì rất khó để theo dõi học sinh. Nhưng trong khi đó demo là gì? Demo là xem cách dạy của giáo viên, cách dạy của học viên, chứ vừa hành động mà vừa chiếu PowerPoint làm sao hành động được, nó thiệt đúng không? Giáo viên cũng vậy. Trong phương pháp này không lệ thuộc vào PowerPoint nha các em nha. Nội dung nó rất đơn giản mà, chỉ là hành động. Cho nên cái phương pháp này nó không thể dạy riêng lẻ một mình được. Lý do là gì các em? Nó chỉ dạy được những cái từ nào mà có thể thể hiện được qua hành động, qua cảm xúc của con người thôi. Còn những cái khái niệm mang tính chất trừu tượng, mang tính chất khoa học chẳng hạn, mà không thể biểu diễn được bằng hành động thì cái phương pháp này không dạy được. Cho nên phương pháp này rất thích hợp để dạy từ vựng các em, và đặc biệt là những từ vựng mà có thể biểu diễn qua hành động được. Đó, tức là chỉ gì đó body movement, chỉ hoạt động cơ thể, đúng không? Cái phương pháp này được
được dạy cho trẻ em. Có nghĩa là ở tất cả các trung tâm ngoại ngữ người ta dùng phương pháp này để dạy cho trẻ em. Đó. Thì giáo viên không có lệ thuộc vào flashcard gì đâu, không cần tranh ảnh, chẳng cần bài PowerPoint chiếu hay cái gì đâu, cứ học rất là vui. Cái phương pháp này là rất là vui, đặc điểm của nó rất là vui và nó rất là thích hợp dạy trẻ em. Và giáo viên giống như là cái người ra mệnh lệnh và học sinh làm theo. Thì nó áp dụng thêm cái gì này, các cái trò chơi như là silent say đó. Khi nào mà hành động có cái silent say thì học sinh mới được làm, còn nếu không có cái silent say mà làm là bị bắt, mà bị loại ra. Đó. Thì cái phương pháp này á, nếu làm trợ giảng cho các ngoại ngữ thì em thấy là người ta sử dụng rất nhiều các trẻ em, và vui lắm luôn á. Dạy là đâu cần tranh ảnh cái gì đó, biểu diễn body mà, đúng không? Cái hành động stand up, sit down, rồi gì nữa, listen, okay, be quiet. Yeah. Thì cô thấy là bé cháu của cô đang học online lớp 1 thôi nha, mà cô tiếng Anh đã dạy cái phương pháp này rồi đó. Tức là buổi đầu tiên là cô đã dạy luôn rồi. Tất nhiên là các bé cũng phải giải thích qua tiếng Việt, nhưng mà phương pháp này thì không có sử dụng mother tongue nha các em. Nhưng các bé nhìn hành động và nói theo cô. Ví dụ này, listen, be quiet, rồi sit nicely, ngồi thẳng lên, thẳng lưng lên và khoanh tay như này. Đó là các cô đã dạy cho các bé ngay từ buổi đầu tiên rồi các em nha. Cái phương pháp này rất là thích hợp với trẻ em. Thì thông thường nó đưa ra những cái mệnh lệnh, những cái câu gọi là imperative form, những cái câu bắt đầu một động từ, đúng không? Stand up, sit down, be silent, be quiet, listen to the teacher, rồi sit nicely. Đó. Thì ngay từ đầu thấy giáo viên đã dạy buổi đầu tiên để cho các bé làm quen rồi nha. Tại vì dạy online thấy nó ồn ào lắm, đúng không? Mà hành động theo cô thì chẳng cần phải support thôi hết em, cứ làm theo cô thôi nha. Cho nên nếu demo thì phải focus vào cái hành động của giáo viên và học sinh. Một người là comment, là mệnh lệnh, hit comment, người kia là action performer, là người biểu diễn cái hành động đó. Ok, nói chung là các em hiểu phương pháp đó, nhưng mà lúc demo thì chú trọng đến việc sâu từ vựng đi, mà giáo viên với học sinh thì không có được in spotlight. Tại vì em chia sẻ màn hình là nó đã chiếm 3/4 cái màn hình rồi, nên là cô cứ phải căng mắt ra cô nhìn xem là các em học trò với giáo viên hành động như thế nào ha. Cho nên cái phần demo riêng cái phương pháp này đừng sâu ho làm gì hết. Bài hát các em, ví dụ you are happy and you know, clap your hands, clap. You happy and you know, stop. Đó là em thấy là rất là vui nhộn. Cái phương pháp này nếu demo trên lớp phải nói cô dạy tầng 5 mà cô chỉ sợ là nó sốc sàn trên tại vì các bạn demo rất là nhiệt tình và các học viên tham gia rất là thích thú. Cho nên là dạy trên trường á thì em có thể tưởng tượng nó rất là vui, rất là náo nhiệt. Chẳng cần thôi như em thì hành động thôi và làm theo đó. Cho dạy cái trình độ cao. Bởi vì sao? Bởi vì những cái khái niệm trừu tượng thì mình không thể biểu diễn được em, đúng không? Các cái hóa học làm sao mà demo được, đúng không? Cho nên nó chỉ thích hợp dạy từ vựng và dạy trình độ thấp, dạy cho trẻ em young learner. Nãy cô kêu các em là chụp hình một số các cái đặc điểm chính, thì cô thấy cái nhóm sau này, nhóm thứ 3 làm PowerPoint rất là tốt, nội dung rất là tốt và tóm tắt ý chính rất là tốt. Chứ còn nhóm 4 đó, rất nhiều chữ trên một slide và không thể nào mà nhớ hết được. Nhưng mà nhóm 3 PowerPoint của nhóm 3 làm tốt hơn nha. Vì các có tóm tắt những ý chính và cô chỉ yêu cầu rồi. Và tất cả các môn đều như vậy, kèm thêm biểu diễn trên PowerPoint mà em viết nguyên thành câu này, hàng dòng một slide, một cái 4-5 câu dài như vậy, chứng tỏ rằng không có tóm tắt nội dung chính. Cho nên cô đánh giá cái nhóm số 3 cao hơn vì
Cái PowerPoint slide nó rất đơn giản, mà rất là xúc, rất ngắn gọn, nhưng mà đi vào những cái chi tiết chính. Phương pháp này là như vậy đó các em. Nó nãy cô có kêu em màn hình feature, nhớ cho cô cái lịch sử ra đời. Đó là do American psychologist tên là James Asser đó, đã giới thiệu phương pháp này vào năm 1970. Thì cái đặc điểm của cái phương pháp này đó là gì? Thứ nhất là giáo viên là một người đưa ra mệnh lệnh, học sinh sẽ biểu diễn các hành động. Đó, tức là sử dụng gì đây? Nghe cái tên gọi của nó đúng không? Total physical response. Đó, tức là nghe mệnh lệnh cái là phải sử dụng gì đây? Body movement. Sử dụng physical là nói về body, our body đó. Phải phản ứng lại, tức là phải trả lời lại bằng hành động của cơ thể. Đó, cái phương pháp này là như vậy. Em thấy không? Tại sao người ta đặt cái tựa đề? Nó cũng là đúng cái bản chất của nó đó, đúng không? Tức là giáo viên đưa ra một cái mệnh lệnh, command, give command, thì học sinh sẽ phải làm gì? Perform an action. Đó. Phương pháp này cũng vẫn đang được áp dụng rất là rộng rãi ở các trung tâm ngoại ngữ và rất thích hợp để dạy các cái từ vựng liên quan đến verbs, movements, hoặc là những cái tính từ là happy, sad, okay. Hoặc là những cái mệnh lệnh trong lớp thì giáo viên sẽ dạy theo cái phương pháp này nha các em nhé. Ví dụ be quiet, listen to the teacher. Hoặc là point to your friend, ví dụ như vậy thì rất là thích hợp. Những mệnh lệnh thì rất là thích hợp để phương pháp này. Còn cái nhược điểm của nó là không thể, tức là các cái dạng ngôn ngữ không thể dạy tất cả bằng phương pháp này được, vì có những cái khái niệm trừu tượng không thể sử dụng body movement để biểu diễn được, cho nên là không thích hợp để dạy trình độ cao. Nên mỗi một phương pháp đều có ưu nhược điểm hết, nên cái phương pháp này cần phải kết hợp với một phương pháp khác. Phương pháp này vẫn là teacher center như kia. 3 phương pháp đầu tiên vẫn là teacher center, mà vai trò hơi khác. Nếu như GTM thì vai trò của giáo viên là authority, là người có toàn bộ quyền hành trong lớp. Tất cả 3 phương pháp đầu đều là teacher center hết. Nhưng mà phương pháp GTM thì teacher chính là authority in the classroom. Phương pháp thứ hai là director. Phương pháp thứ hai là nghe nói, là người chỉ đạo, leader trong lớp, directing and controlling student behavior. Còn phương pháp này thì giáo viên giống như là người gì đưa ra mệnh lệnh, give command, học sinh là perform an action, có từ action performer. Cái phương pháp này em nhớ cho cô cũng đặc điểm chính như vậy thôi. Nó mới sử dụng gọi là target language nha, no Vietnamese. Do đó cái nhóm số 4 mà cái từ vựng 2 chấm bớt là con chim hay là snake, con rắn thì cái này không đúng nha. Sử dụng hành động. Các cô dạy snake hay lắm em, các em về đó. Ok. Tức là ấy con rắn làm sao, make sao làm sao, nó rất là vui. Dạy về animal cũng rất là hay ha. Phương pháp này và ok, các bé rất là hào hứng, cho nên cái phương pháp này rất là vui, a lot of fun, đúng không? Rất là vui. Bởi vì hành động mà em bé thì em biết là nó không có ngồi yên được một chỗ, mà trong hành động này nó rất là vui, rất là vui nhộn. Phương pháp này rất thích hợp với trẻ em. Rồi vậy thì cô cho nhóm 4 thì cô cũng đánh giá cao là các em tự demo ha, thì cô vẫn cho 8 điểm. Còn nhóm số 3 cô cho 8,5 nha. Nhóm 3 là cô thấy là ngay cả việc thuyết trình thì các em cũng xen kẽ với nhau, đúng không? Speaker tức là nói 2 lần chứ không phải là nói có 1 lần rồi xong nha. Cô thấy bố trí cái công việc cũng rất là nhịp nhàng, rất là tốt. Thì có cái demo video thì em phải focus vào hành động chứ đừng có chiếu PowerPoint nha. Cái phương pháp này nhớ cho cô, đó là use body movement to teach language. Được chưa? Sử dụng ngôn ngữ cơ thể, sử dụng hành động để dạy và chủ yếu dạy từ và cho trẻ em nha, rất là vui nhiều. Rồi bây giờ vì không có thời gian nữa nên cô mời nghe nhóm đầu tiên CLT đi.
ít nhất thêm một nhóm nữa để tuần sau 3 nhóm cuối cùng và cô chốt ở chương 1 ở đây để chúng ta sang chương 2. Các em lưu ý ngày thi của chúng ta là ngày 30 tháng 10 nhé. Thi giữa kỳ chúng ta sẽ thi tập trung trên MS, thi trắc nghiệm chương 1, chương 2. Đó, thầy cô đã thống nhất rồi. Và 5 phương pháp này các em nhớ cho cô. Phần thứ nhất là lịch sử của nó ra đời năm bao nhiêu. Phần thứ hai là objectives hoặc goals, mục đích của mỗi phương pháp ra đời để làm gì. Phương pháp thứ ba, cái thứ ba là feature, đặc điểm. Rồi tiếp theo là teachers roles and students roles, the teaching steps. Và em phân biệt được cho cô sự khác nhau giữa các phương pháp. Đó, mỗi lần học phương pháp mới thì cô Ngọc để chỉ ra cho em nó khác nhau như thế này. Như ở GTM GTM thì học trò là passive learners, do what the teacher do, đúng không? Ask to do. Thế còn audiolingual thì vai trò của học sinh là imitator, như con vẹt lặp lại thôi, imitator, and follow teachers direction. Thế còn cái phương pháp này thì học sinh là action performer cho cô. Đấy nha, học sinh vai trò của phương pháp này là action performer, người biểu diễn hành động. Được chưa? Tôi sử dụng hành động body language. Nghe cái từ social physical là phải biết nha. Social physical tức là tôi sử dụng ngôn ngữ cơ thể để đáp lại một cái mệnh lệnh nào đó. Học cái này. Và cái phương pháp này nó đặc biệt này. Nếu như audiolingual thì chỉ cần bắt chước đúng theo bằng, nói đúng theo bằng, chú trọng đến cái form thôi, không cần hiểu nghĩa cũng được. Thì cái phương pháp này lại ngược lại, phải hiểu nghĩa mới biểu diễn được. Vậy phương pháp này nó lại focus vào cái meaning of an action, meaning của cái ngôn ngữ, tức là ý nghĩa của ngôn ngữ thì mới hành động đúng, biểu diễn đúng không em? Tức là phải hiểu được beforehand là gì thì mới làm được. Nhưng cái phương pháp này lại focus vào cái meaning. Nên học sinh mà biểu diễn được có nghĩa là học sinh hiểu được cái nghĩa của cái phrase đó. Nó khác với con vẹt là chỉ nghe bằng. Con vẹt chỉ giỏi cấu trúc, có thể nói được cái câu rất dài nhưng nhiều khi không có hiểu, tại vì y chang bắt chước văn mà, cho nên là không hiểu thì sang cái tình huống mới không có biết xử lý. Còn cái phương pháp này nha, cái phương pháp total physical response thì nó lại nhấn mạnh là cái meaning, và học sinh hiểu được cái ý nghĩa của cái câu đó, hiểu được qua hành động của giáo viên đó. Giáo viên cũng sẽ biểu diễn trước hành động đó, đúng không? Học sinh làm theo thì hiểu được mới có thể nói được và có thể hành động được. Nên phương pháp này focus vào meaning, not the form. Được chưa? Hiểu đấy, từ vựng là nhiều ha. Từ vựng nhiều. Rồi xin mời nhóm CLT đầu tiên xin mời nhóm mấy em nhỉ? Để lên em chứ để không có đủ thời gian đâu. Nhắn gọn thôi. Are you ready? Nếu mình nhân lên em chứ không có giờ không kịp. Dạ cô ơi. Hôm nay là nhóm em thuyết trình CLT nhưng mà có một bạn đi chích vaccine rồi đó cô, nên em xin phép cô cho nhóm kia thuyết trình trước rồi từ sau tụi em thuyết trình luôn cô. Nhóm em là nhóm mấy nhỉ? Dạ nhóm em là nhóm 9 đó cô. Rồi vậy thì mời nhóm kia đi. Nhóm kia CLT là nhóm mấy? Dạ nhóm 1 cô, nhưng mà em còn 15 phút rồi cô. Không sao đâu, làm đây cô cho thêm 5 phút nữa. Dạ. Nhóm 1. Lớp mình là trễ hơn so với lớp khác rồi ha. Nguyễn Hải Linh, Linh Chi, Lê Văn Thành. Okay, come on. Okay, good morning everyone. We are group number 1. Giờ để khỏi mất thời gian, cô nhắc lại, speaker phải mở cam lên, được chưa? Cô không cần nhắc nữa nha. Là ai nói phải mở cam lên, được chưa? Rồi. And today we are going to give you here the presentation about communicative language teaching, abbreviated as CLT. So, first of all, let's interact with each other with a question related to today's topic. Please skim through the question on the screen, and I will invite a few of you to give the answer.
In your opinions, which of the statements below do you think characterize communicative language teaching? You just read aloud your answer that you think correct. And okay, I'll give you a few seconds. Please read through the questions on the screen, and I will invite a few of you to give the answer. Okay, time's up. Anyone want? Okay, if no one here, I will invite any one of you. I will invite Hồng Thúy. Hồng Thúy à? Are you here? Okay, I will invite another. Vĩ Khang, are you here? Yes. Okay, please give me the answer. You just read aloud your answer that you think are correct. I'm sorry, I can't hear what you say. You skim through the question on the screen and give me the answer that you think are correct on the screen. Do you understand? Yeah, yes. Okay. Just read aloud. What do you think are correct? I think people learn a language through communicating in it. Okay. What? Okay. Thank you. Your response. The next one. I think too. I think grammar is no longer important in CLT. Okay, thank you, Hải Linh. Okay, thank you all for your interaction and response. And now I will give you the final answer. Honestly, the whole of the statements displayed on the screen are the characteristics of communicative language teaching. Okay, through this scan, I believe that you can already imagine this method a bit. So let's move on to the next part. Cô muốn confirm chút nè, em nói là tất cả đều đúng luôn á hả? Yes, yeah. Coi lại câu số 7 nha. Dạ, câu số 7. Cái người em thích như vậy cô, nó bao gồm tất cả luôn á. Câu số 7 không đúng. Nếu mà focus vào cả accuracy, fluency thì nó sẽ ngăn cản cái khả năng giao tiếp của học viên. Nên fluency nó quan trọng hơn là accuracy. Câu số 7 á. Thôi tiếp đi, tiếp nữa cô cần cơm lại. Yeah, thank you. So in fact, what is the communicative language teaching? As a language
theories underlying the audiolingual method and the situational language teaching method were questioned by prominent linguists like Chomsky during the 1960s. A new trend of language teaching paved its way into classrooms, and that is the communicative language teaching. We have a definition: communicative language teaching, communicative approach, which is an approach to the teaching of second and foreign languages, emphasize interaction as both the means and the ultimate goal of learning a language. Historically, communicative language teaching has been seen as a response to the audiolingual method, abbreviated as ALM, and as an extension or development of the notional functional syllabus. So the next slide, please. In the other slide, according to the outer recharts of the Cambridge University Press, communicative language teaching can be understood as a set of principles about the goals of language teaching, how learners learn a language, the kinds of classroom activities that best facilitate learning, the roles of teachers and learners in the classroom. So let us examine each of these issues in turn. The next slide, please. Okay, you can see that the mentioned first is the goals of the method. So firstly, we need to know about the goal of this teaching method. Communicative language teaching sets as its goal the teaching of communicative competence, consists of to communicate in the target language in authentic situations, and to achieve this goal, students need to know linguistic forms, meanings, and functions. The next goal is to use and respond to different types of speech acts, to know how to use language for a range of different purposes and functions, to know how to vary our use of language according to the setting and the participants. For instance, knowing when to use formal and informal speech, or when to use language appropriately for written as opposed to spoken communication. And the fourth goal is to know how to produce and understand different types of texts, such as interviews, reports, conversations, or narratives, etc. And the final goal is to know how to maintain communication despite having limitation in one's language knowledge, like through using different kinds of communication strategies. So that is the whole of the goal of this method. Let's move on to get the feature of the CLT method with another member in our group, Nhật Trường. And now I will talk about the feature of communicating activities. 1. Information gap. One person knows something, the other one does not. 2. Choice. The speaker has the choice of what to say and how to say it. Think about the chain rule. 3. Feedback. The purpose is achieved based upon the information that they receive from the listener. Think about the transformation drill. Next slide, please.
Some characteristics of the teaching or learning process. 1. Students use the language a great deal through communicative activities such as games, role play, and problem-solving tasks. 2. The use of handed material. Finally, activities are carried out by students in a small group. Teacher role and student role is presented by Helen. Yes. Teacher role. A facilitator facilitated communication in the classroom and established situations like remote communication. An advisor in the activity answering student questions and monitoring their performance. A communicator engaging in the activity with the student. And I think teacher is arrange, listen to student role, motivate student. Student role. Manager of their own learning, actively listen and take note. Negotiator, ask question, give your opinion. Communicator, they are actively engaged and in the activity with their classmate and teacher. And last, liars a partner. Do well the assignment the teacher asked. That's all. Thanks, Lee. Hello everyone. I will presentation about the step of CLT. We have 5 steps here, and I want you to attend about step 3, communicative activity. I will give you some type of activity. The first is next slide, please. The first is task completion activity. Classroom tasks that focus on using the learner's language resource to complete the task, such as word game or math reading. The second, information gathering activity. Learners are required to use their linguistic resource to collect information. In this activity, they will conduct survey, interview, or searches. 3. Rồi em liệt kê như vậy là được rồi. Tại vì tất cả những cái hoạt động này thì thực ra chúng ta cũng đã được học, được làm rất là nhiều trong các cái môn như speaking, listening vân vân ha. Em có thể qua trang khác, qua trang khác được. Next is some example game. Example game you can create in flats like word game, 3, blind mind, role play, like scavenger hunt, or comic strip stories. Next is advantage and disadvantage presentation by Ngọc Châu, please. Okay, I'll give you some advantages of CLT. First, this technique increases the teacher-student relationship. It is an interactive relationship. CLT provides the opportunity for students to be aware of their abilities and exhibit them. The students in this way can learn the target language in an enjoyable way. And next, disadvantages. The requirements are difficult. Not all classrooms can allow for group work activities and for teaching aids and materials. The teacher should prepare the syllabus by taking students' interest and needs into account. However, the energy and time of the teacher are limited,
And finally, it is controversial whether it can be used in every level of students. And final, the conclusion will be a presentation by Linh Chi. Yes, I think that based on the knowledge and both, we can draw conclusions about the CLT method, communicative language teaching method, that are teaching efficiency is improved when the learners are their learning are focused attention instead of the teacher, because we can see that this method primarily requires the speaking skills, and interaction between students is the key of this method. So classroom activities or communicative activities must take place regularly, and teacher play the role of a friend or an instructor. The next conclusions is the aim of CLT is to integrate all four skills and to move from fluency, accuracy plus from accuracy to fluency. It means that demo là các em tự đóng hay là tham khảo? Dạ không, thì em lấy video trên mạng ạ. Rồi. In this lesson, the teacher sets up a marketplace to use in a shopping role play. We join the class as the teacher is reviewing common phrases for shopping exchanges. Students separate into groups using a method that requires them to talk with each other. Good morning, class. Good morning. So, learned these expressions. Please say them with me. How much is? How much is? This costs. This costs. That's too much. That's too much. Thank you. And what do we call it when you ask for a lower price? Bargain? Right. Trying to lower the price is bargaining. Remember, in some places you cannot bargain. But today, in our market, we can have fun and bargain. Please line up by the time you woke up this morning. Who woke up early? Stand here. Who woke up later? Stand here. Okay, now let's divide here. You will be shopkeepers, and you will be shoppers. Shoppers, please take one of these. Shopkeepers, take one of these. Shoppers, take a minute to look at your shopping list. You can come over here. Now, shopkeepers, come over here. Please stand at one of the shops. What are these? Those are price cards. Put them by the things you are selling. You paid half of that price for each thing. So if a shopper wants to bargain, that's okay. What do you mean? How much did you pay for this? $1. Right. Half of $2 is $1. I keep $1. You earn money. Yeah. Authentic language tasks. Shopping is a good topic for role plays because it is an authentic task. Students can gain confidence in using English when they practice in such realistic settings. As we do the role play, remember to cooperate with your classmates. How? If a classmate does not remember how to say something, try to help her. Maybe talk slowly and clearly. Or say, please repeat that. Good ideas. Now, shoppers,
Go to all of the shops and get the lowest price. Let's begin. How much are the apples? They are $5 a kilo. That's very expensive. But they taste very good. How about $4 a kilo? Okay, $4 a kilo. Okay, thank you so much. That's fine. Okay, that's enough. Yeah. Nhóm này tuy là tập video nhưng mà cô thấy cái video này rất là hay, cho nên em có thể tải link cho cô được không? Cái link của cái video này nè, em tham khảo ở đâu em gắn trên cái general cho cô được không? Dạ vâng cô. Nhưng mà còn về kiến thức thì nhóm này có một số những cái chỗ thì cô sẽ cần phải confirm lại cho nhóm này nha. Là nó chú trọng cả accuracy và fluency, mà hai cái ngang bằng nhau là chưa có đúng nha. Tại vì CLT mục đích ở đây là để có thể sử dụng ngôn ngữ để giao tiếp, cho nên là khuyến khích học sinh nói trôi chảy nó quan trọng hơn là chính xác. Nên nếu mà em bắt học sinh làm nhóm làm cặp và em đi check từng nhóm xem là nói có chính xác hay không, thì giáo viên vô tình đã là gọi là discourage học sinh này ha. Nên là cứ khuyến khích nói thật là nhiều, thậm chí người ta nói là cái phương pháp này nếu như cái lỗi mà học sinh mắc phải nó là minor mistake thì giáo viên không có can thiệp thô bạo, không có sửa ngay cái lỗi liền luôn á. Mà sau khi feedback có cái lỗi nào nó rất là nghiêm trọng hoặc là error thì mới sửa thôi. Em hiểu nào? Đó, đây là cứ học sinh fluency thì nó quan trọng hơn là accuracy trong phương pháp này nha. Nó khác với grammar translation method. Nếu phương pháp ngữ pháp dịch là phải bắt dịch thật là chính xác, thì phương pháp này cứ tăng cường khả năng giao tiếp thôi. Những cái học sinh nói sai thì chúng ta nhắc lỗi sau, chúng ta không có sửa ngay khi chúng ta phát hiện lỗi sai đâu em, mà chúng ta feedback là phải chờ cuối cùng, và những cái lỗi nào thật là gọi là serious mistake mới sửa thôi nha. Bởi vì nó phát triển cái khả năng giao tiếp học sinh, cái mục đích cuối cùng. Và bắt đầu từ cái phương pháp này, nhắc lại nha, CLT là bắt đầu qua student center approach, lấy học sinh làm trung tâm. Cho nên giáo viên như em nói chỉ đóng vai trò là hỗ trợ thôi, a guide, a facilitator, a co-communicator. Và em nói là a friend, thực ra a friend không có chính xác. Giáo viên mà nói là a friend thì về cái mặt khía cạnh nào đó thôi, nhưng mà về dạy thì không được gọi là friend em nhá. Cô đồng ý với em, được gọi là facilitator, co-communicator hoặc là motivator, khuyến khích học sinh làm, nhưng mà trước đó là phải đi ra các cái task. Như vậy thì trong cái này trong cái phương pháp CLT nó đặc trưng, đây là phương pháp rất là hiện đại ha, và chú trọng vào khả năng giao tiếp. Học cái phương pháp này học sinh sẽ được tiếp cận với những cái tài liệu vô cùng thực tiễn, authentic material, được đóng vai, được làm việc trong cặp trong nhóm, đóng vai trong những cái tình huống thực tế có thể áp dụng vào thực tế đó. Ví dụ như em vừa xem cái video mẫu đó giữa shopper và customer thì đóng vai mua hàng và hạ giá, tức là bargain đó, how to bargain để mua cái giá rẻ hơn đó. Tức là các cái tình huống đưa ra nó phải phản ánh cái thực tế. Như vậy thì học theo phương pháp này thì học sinh có thể áp dụng ngoài thực tế được. Nó hoàn toàn khác với phương pháp nghe nói audio lingual, là chỉ có lặp lại những gì băng nói thôi, chứ tài liệu nó thực tế gì hết, chứ học sinh giống như công việc vậy. Còn cái phương pháp này thì tài liệu phải rất thực tế, giáo viên phải design handout làm sao nó trưng bày các món hàng hóa rồi bắt học sinh đi trả giá, một người là shopper, người là customer, đúng không? Thì nó rất là thực tiễn, thì thực tế đi ra đời đi chơi cũng vẫn phải trả giá, đúng không em? Thì nó rất thích hợp và có thể áp dụng với thực tế. Đó là đặc trưng của phương pháp này, cho nên đến bây giờ thế kỷ 21 rồi vẫn sử dụng CLT. Và bắt đầu từ phương pháp này sang task-based learning cũng vậy, nó đều là hoàn toàn thay đổi so với ba phương pháp trước. Teacher center, giáo viên vẫn là trung tâm của lớp học, giáo viên là người có quyền hành cao nhất, là người leader, là người đưa ra give comments, đúng không? Thì phương pháp này giáo viên lui về một phía để cho học sinh làm trung tâm. Bắt đầu từ phương pháp này là student center rồi, em hiểu không? Rồi hôm sau cô sẽ chờ thêm một nhóm nữa. Nhìn chung phương pháp các speaker presenter nhóm này cũng khá là tốt rồi ha, nhưng mà chỉ có một cái chỗ kiến thức thì cô sẽ confirm lại một chút thôi nha. Rồi em tham khảo